Chào bạn, chúc bạn một ngày mới đầy tươi sáng và an lành. Bạn có bao giờ tự hỏi, giữa nhịp sống hối hả này, có những điều gì thực sự quan trọng? Trong lúc chúng ta chạy đua với thời gian, lo toan cho công việc, gia đình và những trách nhiệm, liệu chúng ta có để ý đến những giá trị thật sự? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau ngẫm lại một điều rất đơn giản nhưng lại vô cùng sâu sắc, đó là cách sống trọn vẹn, bình an và ý nghĩa trong từng khoảnh khắc, ngay trong những lúc bận rộn nhất. Cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng, đôi khi chúng ta cảm thấy mình bị cuốn theo những lo toan, những nỗi lo lắng không dứt. Nhưng có một điều mà chúng ta có thể thay đổi, đó chính là cách chúng ta sống và cảm nhận từng phút giây hiện tại. Hãy thử tưởng tượng rằng, mỗi ngày bạn đều có một cơ hội để tìm thấy sự bình an trong chính mình. Để sống đúng với những gì bạn thật sự cần, thay vì những thứ mà xã hội hay người khác đặt lên vai bạn. Đó chính là con đường mà chúng ta sẽ cùng khám phá trong video này nhé. Nếu bạn cảm nhận được ý nghĩa từ câu chuyện hôm nay, hãy dành một chút thời gian để bấm thích, like, đăng ký kênh và chia sẻ video này đến những người thân yêu của bạn. Đó chính là cách bạn không chỉ lan tỏa yêu thương, mà còn giúp nhiều người cùng tìm thấy ánh sáng bình yên trong cuộc sống. Ngày xưa, trong một ngôi làng nhỏ dưới chân núi, có một thiền sư già nổi tiếng với trí tuệ và lòng từ bi. Vào một ngày mưa tầm tã, một chàng trai trẻ mang tâm trạng chán nản tìm đến thiền sư. Chàng trai đứng dưới mái hiên của ngôi chùa, nhìn thấy thiền sư chống một chiếc dù đi ngang qua. Chàng liền gọi lớn: "Thưa thầy, con đang gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống. Xin thầy từ bi, cho con đi nhờ chiếc dù một đoạn để con bớt khổ sở." Thiền sư dừng lại, mỉm cười: "Con đang đứng dưới mái hiên, nơi không có mưa. Con không cần dù để che, vậy tại sao lại muốn ta chia dù cho con?" Chàng trai nghe vậy, bước ra khỏi mái hiên, đứng dưới cơn mưa và tiếp tục cầu xin: "Bây giờ con đã ở dưới mưa như thầy rồi, xin thầy cho con đi nhờ chiếc dù để con được bình an." Thiền sư nhìn chàng trai, ôn tồn nói: "Ta không bị ướt vì ta có dù, con bị ướt vì con không có dù. Chính chiếc dù mới là thứ che chở, chứ không phải ta. Nếu con muốn được bảo vệ, hãy tự tìm cho mình một chiếc dù." Dứt lời, thiền sư bước đi, để lại chàng trai đứng ngẩn ngơ trong cơn mưa. Bạn thân mến, câu chuyện nghe có vẻ giản đơn, nhưng lại chứa đựng một bài học sâu sắc cho cuộc sống hiện đại. Ngày nay, không ít người trong chúng ta cũng giống như chàng trai kia. Khi gặp khó khăn, ta thường tìm đến người khác để trông cậy, mong họ giúp ta vượt qua dông bão. Nhưng sự thật là, không ai có thể thay ta giải quyết vấn đề. Chiếc dù mà thiền sư nói đến chính là biểu tượng của sự tự lực và ý chí. Hãy thử nghĩ xem. Khi bạn gặp khó khăn trong công việc, liệu có phải chờ đợi đồng nghiệp hay sếp giúp bạn luôn là giải pháp? Hay chính bạn cần học thêm kỹ năng mới, làm chủ bản thân để vượt qua thử thách? Trong tình yêu hay các mối quan hệ, chúng ta thường mong đối phương sẽ thay đổi để phù hợp với mình. Nhưng đã bao giờ bạn nghĩ rằng chính mình cũng cần thay đổi để cả hai cùng hòa hợp hơn? Cuộc đời hiện đại đầy bận rộn và áp lực, đôi khi khiến ta cảm thấy bị cuốn vào cơn mưa của những nỗi lo âu, bất an. Nhưng thay vì trách móc người khác hoặc hoàn cảnh, tại sao không thử tự hỏi, chiếc dù của mình đang ở đâu? Đó có thể là sự kiên nhẫn, lòng quyết tâm, hoặc đơn giản là một chút tĩnh lặng để suy ngẫm. Câu chuyện thiền sư dạy ta rằng, sức mạnh thật sự không nằm ở ai khác, mà nằm ở cách ta đối diện với cuộc đời. Bởi khi ta học cách tự tìm chiếc dù cho mình, không chỉ cơn mưa, mà cả những cơn bão lớn cũng không thể làm ta chùn bước. Hãy xem mỗi khó khăn là cơ hội để bạn phát triển kỹ năng, thay vì dựa dẫm vào người khác. Thay đổi chính mình trước khi mong đối phương thay đổi. Trong thời đại mạng xã hội, chúng ta dễ so sánh bản thân với người khác. Nhưng thay vì than trách, hãy tự tạo chiếc dù của riêng mình, lòng biết đủ và sự tập trung vào giá trị bản thân. Câu chuyện xưa tuy ngắn, nhưng ý nghĩa thì không bao giờ cũ. Chiếc dù của thiền sư chính là lời nhắc nhở rằng, trong cuộc sống, mọi thử thách đều là cơ hội để ta rèn luyện sự tự chủ. Bạn đã sẵn sàng tìm chiếc dù của mình chưa? Bạn đã bao giờ gặp một tình huống khó khăn đến mức cảm thấy chỉ có ai đó giang tay giúp đỡ mình mới có thể vượt qua chưa? Hôm nay, tôi muốn kể cho bạn một câu chuyện thực tế không phải từ xa xưa, mà ngay trong cuộc sống hiện đại này.
một người mẹ trẻ đơn thân, tên Minh, sống tại một thành phố lớn. Chồng bỏ đi khi con gái cô mới chập chững biết đi. Minh làm nhân viên văn phòng, với mức lương đủ sống qua ngày. Những ngày đầu sau biến cố, cô luôn trong trạng thái tuyệt vọng, nghĩ rằng mình không thể tiếp tục. Minh thường nhờ vào bạn bè, họ hàng giúp chăm con, vay tiền để xoay sở. Nhưng dần dần, cô nhận ra một điều, không ai có thể ở bên mãi để giúp đỡ cô. Mỗi lần xin giúp, Minh cảm thấy tự ái vì bị từ chối, hoặc cảm giác mang ơn nặng nề khi được giúp đỡ. Một ngày, trong lúc đứng dưới cơn mưa tầm tã chờ xe buýt sau giờ làm, cô nhìn thấy một người bán hàng rong gần đó. Người này không có ô, nhưng vẫn cặm cụi che mưa cho giỏ hàng của mình bằng tấm ni lông. Khi Minh hỏi tại sao không tìm nơi trú, người bán hàng chỉ cười. Chú cũng được, nhưng mình không đứng đây thì ai bán hàng. Mưa hay nắng, chỉ có mình mới lo được cho mình thôi. Câu nói ấy thức tỉnh Minh. Từ hôm đó, cô bắt đầu thay đổi suy nghĩ. Minh học cách quản lý tài chính, tìm thêm công việc làm thêm vào buổi tối. Ban ngày, dù bận rộn đến mấy, cô cũng dành thời gian dạy con học và chơi cùng con thay vì để người khác chăm hộ. Nhờ sự nỗ lực không ngừng, Minh đã tích góp được tiền, chuyển sang một công việc tốt hơn và ổn định hơn. Khi nhìn lại, Minh nói, nếu ngày đó tôi không tự tìm chiếc dù cho mình, thì có lẽ cả tôi và con gái vẫn đang ngụp lặn dưới cơn mưa của cuộc đời. Câu chuyện của Minh không phải là điều hiếm gặp trong xã hội ngày nay. Chúng ta đều từng có lúc như cô đứng dưới cơn mưa của cuộc đời, mong ai đó che chở. Nhưng bài học lớn nhất Minh học được cũng chính là bài học dành cho tất cả chúng ta, không ai có thể là chiếc dù của bạn mãi mãi. Trong công việc, bạn có thể cảm thấy bế tắc khi không nhận được sự hỗ trợ từ đồng nghiệp hoặc sếp. Nhưng bạn có thể tìm thấy chiếc dù từ việc học thêm kỹ năng mới hoặc thay đổi tư duy để vượt qua khó khăn. Trong mối quan hệ, thay vì mong người khác luôn thấu hiểu, hãy tự làm bản thân mạnh mẽ để đứng vững trong mọi hoàn cảnh. Cuộc sống hiện đại đầy những áp lực, từ kinh tế, gia đình đến xã hội. Nhưng khi bạn tự mình vượt qua một khó khăn, bạn không chỉ giải quyết được vấn đề mà còn xây dựng sự tự tin. Điều này giống như Minh, cô không chỉ che mưa cho bản thân, mà còn tạo ra chiếc dù lớn hơn để che chở cả con gái mình. Nhiều người thường đổ lỗi cho hoàn cảnh hoặc mong chờ sự giúp đỡ. Nhưng thực tế là, chính hành động của bạn mới có thể thay đổi cuộc đời. Hãy nhớ rằng, không ai hiểu bạn bằng chính bạn. Khi bạn đứng lên, cả thế giới cũng dường như bắt đầu thay đổi theo. Bạn có từng thấy mình giống như Minh? Có những ngày mọi thứ dường như đổ vỡ, bạn chỉ muốn ai đó xuất hiện và giúp bạn vượt qua. Nhưng sự thật là, không ai có thể mãi ở đó để che mưa cho bạn. Khi bạn tự giải quyết vấn đề, bạn sẽ cảm thấy bản thân mạnh mẽ hơn mỗi ngày. Như Minh, thay vì phó mặc cuộc đời cho số phận, hãy chủ động tìm cách cải thiện hoàn cảnh của mình. Cuộc sống luôn có những thử thách, nhưng mỗi thử thách lại là cơ hội để bạn khám phá giới hạn của mình. Câu chuyện của người mẹ đơn thân Minh là một lời nhắc nhở dành cho tất cả chúng ta, không ai có thể cầm ô giúp bạn cả đời. Nhưng bạn hoàn toàn có thể tự mình tạo ra chiếc dù vững chắc để bảo vệ chính mình và những người yêu thương. Cuộc sống hiện đại giống như một chuyến tàu tốc hành không ngừng lao đi về phía trước. Chúng ta chạy theo những mục tiêu, những kỳ vọng, những định nghĩa thành công mà xã hội đặt ra. Nhưng giữa sự hối hả đó, liệu bạn đã từng dừng lại và tự hỏi, mình thực sự cần gì để cảm thấy hạnh phúc? Anh Hải, một người đàn ông trung niên sống ở vùng ngoại ô, từng có một cuộc sống rất sung túc. Anh sở hữu một doanh nghiệp nhỏ với thu nhập ổn định, một căn nhà lớn ở thành phố và 2 chiếc xe hơi. Nhưng lúc nào anh cũng cảm thấy thiếu thốn. Anh muốn mở rộng công ty, muốn mua một căn biệt thự lớn hơn, muốn con cái được học ở những trường danh tiếng nhất. Chạy theo những mong muốn không hồi kết đó, anh Hải làm việc ngày đêm, thậm chí vay nợ để đầu tư thêm. Nhưng thay vì thành công, anh lại thất bại trong một phi vụ lớn, mất hết tài sản và phải bán nhà để trả nợ. Cả gia đình anh chuyển về một ngôi nhà nhỏ ở vùng quê. Ban đầu, anh Hải cảm thấy thất vọng và mất phương hướng. Nhưng rồi, một buổi sáng nọ, khi đang ngồi nhâm nhi tách trà trước sân nhà, anh bất chợt nhận ra sự yên bình mà lâu nay anh đã bỏ lỡ. Tiếng chim hót,
làn gió mát và niềm vui giản dị khi nhìn con cái chơi đùa trong vườn. Tất cả những điều này khiến anh tự hỏi, có phải mình đã quên mất ý nghĩa thực sự của cuộc sống? Từ đó, anh Hải thay đổi cách sống. Thay vì chạy theo sự hào nhoáng, anh tập trung vào những giá trị thật sự quan trọng, sức khỏe, gia đình và niềm vui từ những điều nhỏ bé. Câu chuyện của anh Hải là một tấm gương cho nhiều người trong chúng ta. Cuộc sống hiện đại thúc đẩy chúng ta không ngừng mong muốn nhiều hơn, làm nhiều hơn và sở hữu nhiều hơn. Nhưng liệu có khi nào bạn nghĩ rằng chính sự biết đủ lại là chìa khóa mở ra hạnh phúc? Mỗi người có một ngưỡng đủ khác nhau. Với người giàu, đủ có thể là thời gian bên gia đình. Với người nghèo, đủ có thể là một bữa cơm no. Còn với bạn, đủ có thể là sự hài lòng với công việc và tình yêu hiện tại. Hãy tự hỏi, mình cần gì để cảm thấy mãn nguyện? Đừng để tiêu chuẩn của xã hội quyết định giá trị cuộc đời bạn. Chúng ta dễ rơi vào vòng xoáy so sánh. Nhà mình nhỏ hơn nhà hàng xóm. Công việc mình không lương cao bằng bạn bè. Nhưng sự thật là, so sánh chỉ khiến bạn mệt mỏi và quên đi những gì mình đang có. Cuộc sống không phải lúc nào cũng là những khoảnh khắc lớn lao. Đôi khi, hạnh phúc chỉ đơn giản là một bữa cơm cùng gia đình, một buổi chiều đi dạo giữa thiên nhiên, một cuộc trò chuyện ý nghĩa với người bạn thân. Trong xã hội ngày nay, ai cũng bận rộn. Chúng ta đuổi theo deadline, làm thêm giờ, mong muốn kiếm được thật nhiều tiền. Nhưng điều đó có thực sự khiến bạn hạnh phúc? Hãy thử dừng lại, nhìn xung quanh và tự hỏi, mình đã có gì mà trước đây từng ao ước? Nếu bạn có một công việc ổn định, hãy trân trọng. Nếu bạn có một gia đình yêu thương, đó đã là may mắn. Nếu bạn có sức khỏe, đó là điều quý giá nhất. Hạnh phúc không nằm ở chỗ bạn có bao nhiêu, mà nằm ở cách bạn trân trọng những gì mình có. Bạn thân mến, biết đủ không phải là từ bỏ mục tiêu hay tham vọng. Đó là sự cân bằng giữa ước mơ và hiện thực, giữa mong muốn và những gì bạn đã có. Giữa nhịp sống hối hả, hãy dành chút thời gian để lắng lại, để cảm nhận niềm vui từ những điều giản dị xung quanh mình. Bạn thân mến, có bao giờ bạn để ý rằng, những khoảnh khắc chúng ta cảm thấy hạnh phúc nhất thường không đến từ những gì chúng ta nhận được, mà lại từ những gì chúng ta trao đi? Hạnh phúc, thực chất, không phải là một đích đến, mà là một hành trình. Và trên hành trình đó, sự cho đi chính là một trong những con đường ngắn nhất dẫn đến cảm giác mãn nguyện và bình an. Chị Lan, một người phụ nữ 50 tuổi sống ở Hà Nội, từng có một cuộc sống khá bình thường. Chị là chủ một quán ăn nhỏ với nguồn thu nhập vừa đủ để trang trải cuộc sống. Nhưng rồi, một sự kiện đã thay đổi cuộc đời chị. Một ngày nọ, khi đi qua bệnh viện gần nhà, chị thấy một cụ già ngồi bên lề đường, gương mặt đầy mệt mỏi. Cụ nói nhỏ, tôi không có tiền mua cơm, nhưng tôi không muốn xin. Chị Lan đã mời cụ vào quán, mời cụ một bữa ăn miễn phí. Ban đầu, chị chỉ nghĩ đó là việc nhỏ, nhưng nụ cười và ánh mắt đầy biết ơn của cụ khiến chị cảm nhận được một niềm vui rất đặc biệt. Từ hôm đó, chị bắt đầu dành ra một phần lợi nhuận nhỏ để nấu những suất cơm miễn phí cho những người lao động nghèo, những bệnh nhân nghèo quanh khu vực bệnh viện. Lúc đầu chỉ là vài suất mỗi ngày, nhưng dần dần, nhờ sự chung tay của cộng đồng, con số đã tăng lên hàng trăm suất. Chị Lan chia sẻ, tôi không phải là người giàu có, nhưng mỗi lần nhìn thấy niềm vui của mọi người khi nhận những bữa cơm, tôi cảm thấy trái tim mình giàu có hơn rất nhiều. Trong xã hội hiện đại, chúng ta thường nghe về những câu chuyện thành công dựa trên những gì người ta đạt được, nhà cao cửa rộng, danh vọng, tài sản. Nhưng ít ai nhắc đến một khía cạnh khác, cho đi để hạnh phúc. Khi bạn giúp đỡ ai đó, bạn không chỉ mang lại niềm vui cho họ, mà còn tạo ra một vòng tròn yêu thương lan tỏa. Một món quà nhỏ, một lời động viên, hay thậm chí chỉ là một nụ cười, đều có thể làm thay đổi một ngày của ai đó. Và khi bạn cho đi, bạn cũng đang gieo mầm một tương lai tốt đẹp hơn cho chính mình và xã hội. Có những lúc chúng ta cảm thấy cuộc sống mệt mỏi, đầy áp lực. Nhưng chính việc giúp đỡ người khác có thể làm dịu đi những cảm xúc tiêu cực. Nghiên cứu khoa học đã chỉ ra rằng, khi bạn cho đi, não bộ sẽ tiết ra dopamine, hormone hạnh phúc, giúp bạn cảm thấy thoải mái và lạc quan hơn. Sự cho đi không cần phải là điều gì lớn lao.
một lời hỏi thăm với người bạn lâu ngày không gặp, dành thời gian để lắng nghe tâm sự của một đồng nghiệp, quyên góp một chút tài chính cho những hoàn cảnh khó khăn. Quan trọng nhất, sự cho đi thật sự ý nghĩa khi xuất phát từ trái tim. Trong nhịp sống hối hả ngày nay, nhiều người nghĩ rằng họ quá bận rộn để quan tâm đến người khác, nhưng sự thật là chúng ta không cần phải đợi đến khi giàu có để giúp đỡ. Những hành động nhỏ cũng có giá trị rất lớn. Hãy thử dành chút thời gian mỗi ngày để làm một điều tốt cho ai đó. Tình nguyện tham gia vào các chương trình từ thiện. Dành thời gian hướng dẫn một người trẻ tuổi trong công việc. Đơn giản chỉ là lan tỏa những thông điệp tích cực trên mạng xã hội. Những điều nhỏ bé đó sẽ không chỉ làm ấm lòng người khác, mà còn giúp trái tim bạn nhẹ nhàng và hạnh phúc hơn. Bạn thân mến, cuộc sống là một hành trình dài, và trong hành trình đó, chúng ta không chỉ sống cho riêng mình. Hãy thử mở rộng vòng tay, trao đi một chút yêu thương, và bạn sẽ nhận lại được rất nhiều niềm vui. Bạn thân mến, trong dòng chảy không ngừng của cuộc sống, có bao giờ bạn tự hỏi, tại sao mọi thứ dường như luôn thay đổi? Tại sao hạnh phúc, khổ đau, thành công hay thất bại, tất cả đều thoáng qua như một làn gió? Đó chính là vô thường, quy luật bất biến của cuộc đời. Vô thường là sự thay đổi không ngừng, là bản chất tự nhiên của mọi thứ trong vũ trụ. Từ một bông hoa nở rộ đến lúc tàn úa, từ một cơn mưa rào đến ánh nắng ban mai, tất cả đều không tồn tại mãi mãi. Nhưng thay vì sợ hãi hay chống lại sự thay đổi, chúng ta cần học cách chấp nhận nó. Bởi lẽ, vô thường không phải là kẻ thù, nó là bài học để chúng ta hiểu rõ hơn về giá trị của hiện tại. Khi chúng ta nhận ra mọi thứ đều là tạm thời, chúng ta sẽ không còn quá bám víu vào những thứ không thuộc về mình. Có những ngày, bạn cảm thấy như cả thế giới chống lại mình. Những nỗi đau dường như quá lớn, khiến bạn tưởng như không thể vượt qua. Nhưng bạn ơi, hãy nhớ rằng, đau khổ cũng giống như cơn mưa. Nó sẽ qua đi, nhường chỗ cho ánh nắng. Đừng để những cảm xúc tạm thời chiếm lấy cả đời bạn. Hạnh phúc, thành công, niềm vui đều không kéo dài mãi mãi. Nhưng chính vì chúng ngắn ngủi, nên chúng trở nên đáng quý. Hãy tận hưởng từng khoảnh khắc của cuộc sống, thay vì lo lắng rằng nó sẽ kết thúc. Có những điều trong cuộc sống, dù bạn có cố gắng đến đâu, cũng không thể níu giữ. Đó có thể là một mối quan hệ, một cơ hội, hay thậm chí là một giấc mơ chưa thành hiện thực. Thay vì tiếc nuối, hãy buông bỏ. Bởi vì khi bạn buông, bạn sẽ tạo không gian cho những điều mới mẻ và tốt đẹp hơn đến với mình. Trong thời đại ngày nay, khi mọi thứ diễn ra quá nhanh, vô thường trở thành một bài học càng cần thiết hơn. Chúng ta thường cảm thấy mất mát khi một công việc không như ý, khi tài sản bị hao hụt, hay khi mối quan hệ không còn bền vững. Nhưng hãy nhớ, công việc hôm nay không thành, có thể dẫn lối cho một cánh cửa khác mở ra ngày mai. Một mối quan hệ kết thúc có thể giúp bạn tìm thấy giá trị thật của bản thân và những người xứng đáng hơn. Thậm chí, thất bại trong cuộc sống có thể trở thành bài học quý giá nhất để bạn trưởng thành. Chấp nhận vô thường không có nghĩa là từ bỏ. Nó có nghĩa là hiểu rằng mọi thứ đều có lý do và thời điểm của nó. Khi bạn học cách chấp nhận, bạn sẽ thấy nhẹ lòng hơn và không còn sợ hãi trước sự thay đổi. Vậy, làm thế nào để bạn sống hài hòa với vô thường? Hãy sống trong hiện tại. Quá khứ đã qua, tương lai thì chưa đến. Hiện tại chính là món quà lớn nhất mà bạn có. Đừng quá nuối tiếc những gì đã mất. Đừng quá lo lắng về những điều chưa xảy ra. Tập buông bỏ. Buông bỏ không có nghĩa là thua cuộc. Đó là cách để bạn giải phóng bản thân khỏi những gánh nặng không cần thiết. Tìm niềm vui trong những điều đơn giản. Hạnh phúc không đến từ những điều lớn lao. Nó nằm trong nụ cười của con trẻ, trong một bữa cơm gia đình, hay trong một khoảnh khắc yên bình giữa thiên nhiên. Bạn thân mến, vô thường là một phần không thể thiếu của cuộc sống. Nhưng chính sự vô thường đó giúp chúng ta biết trân trọng những gì mình đang có, biết sống hết mình trong từng khoảnh khắc, và biết buông bỏ để tìm đến sự bình an. Hãy để vô thường trở thành người thầy dạy bạn cách sống một cuộc đời ý nghĩa hơn. Và hãy nhớ rằng, dù bạn đang trải qua điều gì, tất cả rồi cũng sẽ qua. Chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình không ngắn, từ những câu chuyện của Bồ Tát đến những thực tế trong cuộc sống,
và từ sự chấp nhận vô thường đến việc tìm thấy bình an nội tâm. Nhưng cuối cùng, tất cả những gì chúng ta tìm kiếm cũng chỉ có một điểm đến, đó là sống trọn vẹn với từng khoảnh khắc của cuộc đời. Vô thường không phải là một điều gì đó đáng sợ. Nó là bản chất tự nhiên của mọi sự vật, hiện tượng xung quanh ta. Mọi thứ, mọi người đều sẽ thay đổi, sẽ ra đi, sẽ có lúc thăng trầm. Nhưng điều quan trọng nhất là cách bạn sống trong khoảnh khắc hiện tại, cách bạn nhìn nhận và tận hưởng từng giây phút quý giá mà bạn đang có. Chúng ta luôn có xu hướng nhìn về quá khứ và tiếc nuối vì những điều chưa làm, những cơ hội đã qua. Nhưng có một sự thật đơn giản, quá khứ đã qua, tương lai chưa đến, và chỉ có hiện tại mới là nơi duy nhất bạn có thể thay đổi. Hãy làm cho mỗi ngày trở nên ý nghĩa. Đừng chờ đợi một dịp đặc biệt để bắt đầu yêu thương, để sống trọn vẹn, để thực hiện ước mơ. Đừng để nỗi sợ hãi hay những hoài nghi ngăn cản bạn hành động. Mỗi bước đi hôm nay chính là hành động tạo dựng tương lai mà bạn mong muốn. Chấp nhận vô thường không có nghĩa là sống buông xuôi, mà là sống với sự tỉnh thức và dũng cảm. Bạn có thể không thể thay đổi tất cả mọi thứ, nhưng bạn có thể thay đổi cách bạn sống trong mỗi khoảnh khắc. Và đó là một sức mạnh vô cùng to lớn. Vô thường nhắc nhở chúng ta rằng cuộc đời này là một món quà vô giá. Hãy sống hết mình với những gì bạn có, yêu thương những người xung quanh và luôn biết ơn vì những gì đang hiện hữu trong cuộc sống của bạn. Đừng bao giờ chờ đợi thời điểm hoàn hảo, vì thời điểm đó có thể không bao giờ đến. Chính hành động ngay bây giờ sẽ quyết định bạn sẽ sống một cuộc đời như thế nào. Sự thay đổi không bao giờ dễ dàng, nhưng chính trong những lúc biến động, bạn mới có cơ hội để thực sự hiểu rõ giá trị của cuộc sống. Bình an không phải là khi mọi thứ diễn ra theo ý muốn, mà là khi bạn học cách thích nghi với những thay đổi và tìm thấy sức mạnh từ chính bên trong mình. Mỗi khó khăn, mỗi thử thách là một cơ hội để bạn rèn luyện bản thân, để bạn nhìn nhận lại chính mình và xác định điều gì thực sự quan trọng. Hãy luôn nhớ rằng, bạn có quyền thay đổi cuộc sống của mình, và bạn có quyền sống với sự bình an, dù thế giới xung quanh có ra sao. Trong một thế giới đầy dẫy sự ồn ào và xô bồ, hãy luôn lắng nghe tiếng nói từ trái tim. Chỉ khi bạn sống với đam mê, với những gì thật sự quan trọng, bạn mới có thể vượt qua mọi thử thách và tìm thấy sự bình an. Đừng sống theo kỳ vọng của người khác. Hãy sống đúng với bản thân, lắng nghe những gì con tim mách bảo, và làm những gì bạn yêu thích. Mỗi quyết định bạn đưa ra, dù nhỏ hay lớn, sẽ tạo nên con đường của riêng bạn. Hãy dũng cảm để đi theo con đường mà bạn tin là đúng. Cuối cùng, cảm ơn bạn đã dành thời gian đồng hành cùng tôi trong hành trình này. Nếu bạn thấy những chia sẻ này có ích, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ video này với những người bạn yêu thương. Cùng nhau, chúng ta sẽ tạo ra một cộng đồng những người sống tích cực và đầy cảm hứng. Hãy nhớ rằng, mỗi ngày là một cơ hội mới để sống trọn vẹn. Đừng để vô thường làm bạn sợ hãi, mà hãy để nó thúc đẩy bạn trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Cảm ơn bạn một lần nữa. Chúc bạn một ngày an lành, đầy yêu thương và tràn ngập năng lượng tích cực. Hẹn gặp lại trong những video sau.